Xin chào anh em. Hôm nay mình hướng dẫn anh em làm cái cây cáp cá coi giống gì nha anh em. Đây, cây cáp cá coi nha, cái hiệu ứng đó là hiệu ứng kéo sợi giống như hình nấm vậy nè. Nó sẽ giống như hình nấm vậy nè. Đây là profile đơm. Đó. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn anh em làm cái này nha. Rồi. Trước tiên là phải có khuôn nha anh em. Đây là cái khuôn này, cái khuôn này bên mình làm luôn nha. Ai có liên hệ mua thì để dưới comment mình gửi link cho. Khuôn trong suốt luôn nha, bạch kim luôn nha. Đây là bộ khuôn của nó nè. Thứ hai là không thể thiếu là chắc chắn là keo rồi, mình sử dụng loại keo của bên Trường Thịnh nha, cái loại nhãn màu xanh dương này nè. Thứ ba là màu. Mình có hướng dẫn anh em làm cái sản phẩm là cây cáp mà kéo sợi vậy đấy, gồm có màu của Binata nên mình không có nói nhiều thôi nha, chỉ nhắc lại thôi, với màu alcohol in nha. Đây màu xanh da trời mới ra cái màu giống như thế này nha anh em. Rồi chỉ cần nhiêu đó thôi. Đây cái màu Binata mình chiết ra cái chai nhỏ xíu nè. Rồi quên nữa là mình phải có cái khuôn làm cá này, mới có cá để mà làm nha anh em. Còn anh em mà không muốn làm cá thì bên mình có bán cái phôi luôn nha, cái phôi cá trong shop mình có luôn nha. Rồi trước tiên là mình đi đổ cá nha. Trước tiên đi pha keo, đổ cá, dẹp này như hồi dính keo. Rồi đây là cái bước pha keo nha anh em. Là ở mấy phần trước mấy cái clip trước mình có hướng dẫn anh em pha rồi nha. Này pha keo theo tỷ lệ là 3-1, 3 chắc A và 1 chắc B. Chắc B là chắc đông đó. Đó, khuấy đều nha anh em. Nãy giờ mình khuấy cũng được gần 1 phút rồi đó. Chung là khuấy tầm khoảng 2 phút đổ lại thôi, 1 phút trở lên, từ 1 đến 2 phút. Sau đó nè, anh thấy có bọt không? Có bọt thì mình để vô máy hút bọt nha. Rồi đi hút bọt. Rồi sau khi keo hút bọt anh em, trong vắt luôn rồi nha. Rồi giờ mình tiến hành mình đổ khuôn nha. Rồi mình dùng pipette mình hút keo vô khuôn, đổ vô khuôn nha nè. Đổ một lớp trước. Gì chứ? Cửa không khóa. Rồi ok. Một lớp mỏng thôi nha anh em, để vừa tới cái mặt cá thôi. Cá thì mình đã chuẩn bị sẵn rồi. Mà sau khi mình đổ khuôn cá xong á thì mình sẽ có cái phôi thành phẩm như thế này. Đây. Cái phôi thành phẩm như thế này nha anh em. Rồi sau đó mình sẽ tiến hành mình tô màu. Tô màu xong á, thì mình sẽ có cái phôi thành phẩm. Rồi mình lấy đây, có cái phôi thành phẩm như thế này nha anh em. Đây này là mình phôi này, mình tô màu xong rồi nè. Đó. Rồi bây giờ mình để vô khuôn nha. Đây. Anh em thấy rõ không? Mình để vô khuôn. Bây giờ mình sẽ cái phôi cái này mình để từng khoảng 8 tiếng mình mới đổ thêm cái lớp thứ hai nha anh em. Giờ mình hướng dẫn anh em làm cái cá rồi nè. Cái cá này á, mình sẽ dùng cái màu trắng đục của bên Đức Thành resin nè. Đây là ạc resin nè em ha. Cái hũ này hình như là 40 cành á. Cái này màu đậm đặc cho nên mình dùng ít thôi chứ không cần nhiều đâu. Cái lọ này sắp hết rồi. Đây chừng khoảng như đây là với một tí keo là mình làm được cái khuôn 4 con cá này rồi, dư luôn. Cái máy
máy cùi bắp cho nên nó thu âm cũng cùi bắp, cho nên chất lượng video cũng cùi bắp, anh em thông cảm nha. Chưa có lúa để đổi iPhone, đang xài cái máy Samsung cùi. Rồi đổ vô thì mình khuấy keo đều nha, cho nó tan đều hết. Nếu mà anh em không thấy đều nó sẽ quến cục màu ở dưới đáy á. Lúc mà đổ vô khuôn đó thì nó sẽ bị mềm cái chỗ mà có màu á. Khuấy đều lên. Khuấy càng đều càng tốt nha nè. Nếu mà khuấy mà không đều màu nó bị lon chỗ trong, chỗ đục, chỗ trắng nó kỳ lắm. Như là sợ nó màu nó còn á. Rồi mà để keo nghỉ khoảng 2 phút nha anh em, để cho màu, để cho mấy cái bọt nè, mấy cái bọt li ti á. Đó, anh em thấy cái bọt li ti không? Cho nó tụ lại, sau đó mình dùng cái hột quẹt á, mình khử nó. Rồi bây giờ mình tiến hành mình đổ con cá này nha anh em. Đó, mình lấy cái tăm tre nè, mình cho từng giọt vô, cho nó chảy vô từng chi tiết, như là vây cá nè, mấy vây cá nhỏ nhỏ nè, để đừng cho nó bị mắc chi tiết anh em. Chứ mình đổ một lần vô là nó dễ bị mắc chi tiết chỗ mấy cái vây cá lắm. Đó, cho nó chảy đều vô nè, thấy không? Cái khuôn này bên shop mình có bán luôn nha anh em có nhu cầu mua thì cứ comment bên dưới đi, bên mình có bán đủ luôn, keo khuôn với màu không có nha, lộn lộn, màu thì anh em mua bên Trường Thịnh hoặc Đức Thành á, trước có bán màu nữa mà bán để bán chậm quá cho nên không có bán nữa. Đấy, dít từng chút một để cho mình lùa keo vô mấy chi tiết nhỏ nhỏ để cho nó lấp đi hết. Nếu không mình lấy ra nó sẽ bị mắc chi tiết, là cái vây với cái đuôi á, dễ bị mắc chi tiết lắm. Con cá nó sẽ không có trọn vẹn, anh em thấy không? Silicon khuôn bên mình là trong suốt luôn, cho nên mà đổ cái khuôn con cá này đổ là khoảng 20 mấy đến 30 lần nó mới bỏ cái khuôn nha anh em. Cái khuôn này nó không cần bóng, cá không cần bóng, cho nên đổ được hoài luôn á. Đó anh em thấy không, vô khuôn cái là xịn sò liền, thấy không? Đó, thấy không? Dùng cái tăm tre nên em nó không bị mắc chi tiết mấy chỗ cái đuôi nè. Nó mấy cái đuôi này dễ bị mắc chi tiết lắm, cho nên em phải đổ từng chút một. Vậy là xong rồi đó. Cái này là sau 24 giờ là mình có thể lấy ra tô màu giống như cái phôi nãy mình lấy cho anh em coi vậy đó. Rồi để bữa sau mình lên cái clip mình đổ cái phần tiếp theo với mấy cái màu cồn nha anh em. Rồi sau 24 giờ thì keo nó khô hoàn toàn nha anh em. Đây, nó cứng rồi nè. Mình có thể tách khuôn được rồi nè. Đó, thấy không? Là tô cá lên và làm thôi. Rồi bỏ qua giai đoạn tô cá đi ha. Bây giờ mình tiến hành đổ cái lớp thứ hai nha anh em. Bây giờ mình đi pha keo nha. Pha keo để mình đổ lớp thứ hai. Rồi sau khi pha keo là như thế này anh em. Giờ mình hút mình đổ vô khuôn nha. Nhớ coi thời gian nha anh em, để mà canh mà mình nhỏ màu vô. Keo này mình xài tầm khoảng 1,5 tiếng là mình mới nhỏ màu vô được nha, nó mới kéo sợi được. Còn nhỏ sớm quá thì sợi nó xuống nhanh, nó không đẹp. Hai nữa là nếu mà thời gian nó lâu quá thì màu thì nó xuống không được, keo nó đông mà xuống không được. Nhớ là đổ cái khuôn chân tim luôn nha anh em. Khuôn chân tim là quan trọng lắm, nó mà có khí ở trong đó, là có bọt khí ở trong đó là nó hư nguyên cây cáp luôn anh em. Bởi vì đổ từ từ giống gì nè, nhỏ từng tí một vô nha. Đó, nhỏ từng tí một vô để mà nó lấp đầy chắc khoảng trống trong cái khuôn nha anh em. Rồi để đây
1 tiếng rưỡi sau mình sẽ quay lại nha. Rồi chào mừng mấy anh em quay trở lại nha. Để làm ra cái màu xanh giống như cái hiệu ứng này á, thì mình dùng cái màu xanh nha, màu xanh. Anh em trước khi nhỏ anh em kiểm tra keo nha. Lúc đầu á, thì keo nó lỏng, bây giờ anh em kiểm tra coi đủ cái độ sệt để mà làm chưa nha. Đây, nó kéo sợi anh em, kéo nhẹ lên nó kéo sợi theo, còn ban đầu thì nó lỏng á, thì nó giống như là nước vậy á. Bây giờ nó đặc nó sệt sệt nha, nó kéo sợi theo rồi đó. Giờ anh em nhỏ được rồi đó. Và trước khi làm á, cái màu trắng này anh em lắc đều nha, để cho cái nó tan đều, nó bị phân lớp mà. Để thời gian bị phân lớp anh em. Đây cho lớp nước cồn ở dưới, lớp màu ở dưới này nó không hòa tan với nhau, này phải lắc đều. Rồi sau khi lắc đều thì mới bắt đầu nhỏ nha. Mình thường là nhỏ 2 giọt màu. Khi cắt một u mình nhỏ 2 giọt màu, 2 giọt trắng. Rồi mình khuấy nhẹ nó lên nha anh em. Khuấy nhẹ cho nó trộn đều màu vô. Đó. Nhẹ thôi nha anh em, chứ đừng có khuấy lung tung lên là nó màu không đẹp. Rồi ok, vậy xong rồi đó. Rồi cuối cùng là mình đậy cái nắp chân tim mà lại. Do nó trong suốt cho nên mình có thể canh cái độ lệch tim đó anh em. Độ lệch của nó rất là thấp. Rồi ok, 4 cạnh nó bằng nhau hết rồi, 4 góc nó cũng bằng nhau luôn. Rồi mình đợi nó khô nha, thêm 24 tiếng nữa, có nghĩa là một chiếc cây cáp này mất tới 48 tiếng. Rồi để cho thành quả thôi. Rồi chào anh em nha, hôm nay mình quay trở lại nè. Này nó đông khô hoàn toàn rồi anh em. Đây mình có thể thấy cái hiệu ứng trong nó nè. Chưa? Giờ bóc vào cho anh em xem nha. Tuyệt vời luôn. Đây hiệu ứng kéo sợi là vậy đó anh em. Giống như là trời có cái con nha, con bò hung trong đây. Ok giờ anh cắt mình lắp thử vô phím nha anh em. Đâu ta? Làm cũng đơn giản mà nó đúng anh em. Chỉ có mấy bước là có cái cây cáp chơi rồi. Cái tim này nó hơi bị lệch nha anh em thấy không, cái cạnh bên đây nó dày, bên cạnh đây nó mỏng nè, bên đây nó dày nè, do mình canh chưa kỹ á, chứ canh kỹ là nó chuẩn gắn vô nó đẹp. Mài cái ba vớ cho nó mình đi. Cái này nếu làm số lượng nhiều á thì mình mài bằng máy anh em, con này làm cho anh em xem mình lấy cái này mài đỡ. Rồi ok nha, tuyệt vời luôn. Không gì để chơi. Đó, lắp thử cho anh em coi nha. Đây lắp thử cho anh em coi nha. Ok chưa? Rồi chúc anh em thành công nha.